10 cầu thủ giải nghệ sớm vì hết cảm hứng chơi bóng. Eric Cantona, giải nghệ tuổi 30. David Bentley, giải nghệ tuổi 29. Carlos Roa, giải nghệ tuổi 30. Hidetoshi Nakata, giải nghệ tuổi 29. Philippe Cristanvan, 30 tuổi và giải nghệ. Davis Ofando, giải nghệ tuổi 30. Curtis Hoodhouse, giải nghệ tuổi 32. Francesco Coco, giải nghệ tuổi 30. Ispan Patterson, giải nghệ tuổi 25. Remco Evenepoel, giải nghệ tuổi 20.